Chung ngay trong màn trình diễn, phi công bung dù thoát hiểm như phim Hollywood. Một sự cố hy hữu vừa xảy ra tại triển lãm hàng không Gunfighter Ski ở bang Idaho, Mỹ khi hai máy bay tác chiến điện tử EA-18G Growler bất ngờ va chạm trực tiếp trên bầu trời trước sự chứng kiến của đông đảo khán giả. Theo các nhân chứng, sau cú va chạm, nhiều tia lửa bắn ra giữa không trung rồi một cột khói đen khổng lồ xuất hiện. Chỉ vài giây sau, người dân nhìn thấy 4 chiếc dù bung ra trên bầu trời khi các phi công kịp thời thoát hiểm khỏi máy bay. Video ghi lại sự việc đang lan truyền mạnh trên mạng xã hội vì khung cảnh quá giống một phân cảnh phim hành động Hollywood. Điều khiến nhiều người bất ngờ là toàn bộ phi hành đoàn đều được xác nhận an toàn sau vụ tai nạn. Hai chiếc EA-18G Growler được xem là dòng máy bay tác chiến điện tử hiện đại của quân đội Mỹ.